Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Quyền Linh trân trọng chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện. Chương trình được phát sóng lúc 20 giờ 30 thứ tư hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Ngày hôm nay tiếp tục chúng ta sẽ cùng đồng hành với những hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống. Chúng tôi xin mời quý vị chúng ta vỗ tay thật lớn để chào đón hai người nghệ sĩ chúng tôi, đó là Hứa Minh Đạt và Phương Lan. Chào Đạt. Đây là hai nghệ sĩ rất là trẻ trung năng động. Với sức bật của các bạn, tôi hy vọng rằng ngày hôm nay các bạn sẽ hỗ trợ giúp đỡ cho ba gia đình để vượt qua những thử thách chúng tôi. Với Phương Lan thì cảm xúc hiện nay như thế nào? Con chào chú, dạ anh chào anh Đạt, chào quý bà con cô bác có mặt ở đây. Thực sự con đã theo dõi chương trình này rất là nhiều và con cũng rất là thích tham gia những cái show thực tế để có thể một phần nào đó ở trong cái công sức nhỏ nhoi của con có thể hỗ trợ được cho quý bà con. Bởi vì con biết là vừa rồi thì cái mùa dịch thì mọi người cũng có rất là nhiều cái sự mất mát, cho nên chính vì vậy với hôm nay được đến với chương trình con cảm thấy rất là vui và con hứa là con sẽ cố gắng hết sức, dùng hết 100% công lực của mình dạ, hỗ trợ hết mình cho bà con và hy vọng là mọi người sẽ có được những cái phần quà để có thể đem về cho gia đình của mình. Dạ. Còn Hứa Minh Đạt? Dạ, thật ra thì em rất là vui. Dạ, thật sự là rất là ngày hôm nay rất là hân hoan. Tại vì chương trình em đã coi vợ em đã tham gia rồi. Thì đó, bữa nay em rung bồi hồi hộp tham gia chương trình thực tế của bà con ở đây và được góp sức để mà giúp cho những gia đình trong khó khăn trong cái mùa Covid. Thì đó là nói chung là em sẽ sử dụng hết những cái năng lực mà em có thể được để giúp cho bà con có được những cái phần quà từ chương trình để đem tới một cái gì đó gọi là một cái giúp đỡ cho mọi người, giống như một cái năng lượng gì đó Tích cực. hết ga hết số đi. Hết ga hết số. Lâm Vĩ Dạ hát hay mà Hứa Minh Đạt hát cũng hay nữa. Trời ơi, em hát hay luôn á. Bây giờ có tinh thần ta mới thi đấu được. Bây giờ đầu tiên là em phải hát một cái bài nào đó để tặng khán giả trước cái đã. Em hát hả? Hay quá. Hay quá. Đó, Tự nhiên kệ nó đi mà. vô kèo cái hết hồn hết vía cầm luôn. đàn nữa nha. Hứa Minh Đạt là cầm đàn hát nữa đó. Em là hát bài slogan em luôn á. Vậy hả? Mãi là anh em. Mãi là anh em. Được không? Hát mộc luôn hả? Được, Mọi người vỗ tay nha. Vô à. Vô. Bao năm qua ta đã có nhau, tình anh em mãi không nhạt phai. Dù cho bao khó khăn, tình anh em vẫn luôn bền vững. Hey. Nhiều khi nóng tính khiến anh hờn, nhiều khi cố chấp khiến anh buồn. Nhưng người anh em ơi, sau đó ta lại cười vui. Tuy ta không sinh ra cùng tháng cùng năm, không cùng cha cùng mẹ với nhau, nhưng tình anh em ta như chung một dòng máu. Dù cho mãi sau có thể nào, dù cho mãi sau ai sang giàu, luôn kề vai với nhau như anh em một nhà. Yeah. Đó, chúng ta là anh em một nhà ha. Dạ. Chung một mái ấm gia đình Việt. Bây giờ tới rap nè. Rap nè. Dạ. Bây giờ không có nhạc nữa mà rap nó mới sung. Thế này Dạ. rap luôn á. Rap Huế nữa đó còn Dạ dữ. mới rồi hả chú? Dạ sẵn đây thôi lỡ rồi. Lỡ được. luôn. Con lỡ được chú giới thiệu rồi. Ừ. Thôi con giới thiệu luôn. Dạ con mới vừa ra MV. Đó. Con xin được tặng mọi người một cái vơ rap Huế ở trong cái bài hát của con. Rồi. Dạ. Oh. Và đây là Phương Lan, gại Huệ on the mic. Yo, yeah. Tết mốt cùng lên chùa để cầu duyên, cùng mong được có người yêu và cái tình yêu cầu hiền. Tết năm nay chắc không cần phải cầu duyên để cho anh cầu hôn là em gật đầu liền. Biết yêu biết điều biết chiều em mời khó mà nói điêu nói nhiều nói liều ăn cùi trò. Chăm chỉ kịp thiệt chiều thương và chiều khó thì chúng thì nhạc không được đem lo cho gu em thích con trai ít nói. Mặc lời không cần phải thanh minh, biết gật đầu xin lỗi. Chuyện tiền qua băng trinh. Không mong giờ sáng em mặt đời sẽ sạch nhau. Mong khi còn trẻ mình tay mình chặt nhau. Cầu khi mình trẻ còn khó khăn còn sạch nhau. Và đến khi mình già sẵn nói cho vừa mặt nhau. Yeah. Rồi thì chứ. Ghê quá.
Mà chú Rap đã nhanh rồi mà chú còn hiểu Huế không nữa. chú? Hả? Chú hiểu không chú? Hiểu chết liền á. Cảm ơn hai ca sĩ của tôi là đã có năng lượng để chuẩn bị cho một cuộc thử thách đầy gian truân. Bây giờ thì xin mời quý vị và các bạn, chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh của 3 gia đình ngày hôm nay. Mời quý vị đến với hoàn cảnh đầu tiên. Con tên Võ Tân Hận, học lớp 6 TC6, trường trung học cơ sở Nguyễn Hữu Thọ. Con hiện tại đang sống với bà ngoại của con vì mẹ con mất vì Covid. Tôi thì tôi bán khoai á, ở trước cửa nhà thì một ngày thì thu hoạch cũng được trăm mấy. 3 giờ sáng dậy nấu xong là bán tới 8-9 giờ sáng. Thì Tâm Thuận á, thường là nó phụ lúc 4-5 giờ chiều. Nó phụ nước, xách nước rồi rửa khoai này kia đó, các cái khoản linh tinh. Tôi thì tôi có cái bệnh cao huyết áp nên tôi phải uống thuốc thường ngày. Bệnh tật như thế tôi cũng rất là lo. Tại vì ba nó là bỏ đi từ nhỏ, mẹ đã mất rồi mà tôi không biết sau này tôi có gì ai lo cho cháu. Sau khi mẹ mất thì con sống với bà từ nhỏ thì con không biết mặt ba là ai. Mỗi lần đi học về con thấy các bạn có ba mẹ, còn con rất tuổi hơn. Ngoài bà ra thì không có người hơn nào bên con cả. Một lúc nhớ mẹ thì con chỉ biết xem hình ảnh mẹ trên điện thoại thôi. Nói chung mẹ của Thuận thì rất là hiền mà đối nhân xử thế cũng rất là tốt lắm. Rất không may là mẹ nó đơn thân mà số kiếp vậy nên tôi thương mẹ nó rất là nhiều. Lúc bệnh thì đi viện nhưng mà không may là đêm 11 giờ 45 mà mẹ nó mất. Trước đây là mẹ của Thuận là bị rối loạn đường huyết nên đi cũng rất nhanh. Cái lúc mà mẹ mất mà ở bệnh viện điện về, Thuận nó khóc, nó nói tội lắm. Nó nói bà cố gắng vượt qua, đừng có như mẹ nó bỏ con, hai người bỏ, một người bỏ con, người bỏ nữa con biết sống với ai. Người đầu bạc mà tiễn người đầu xanh, lúc đó tôi chả còn biết gì nữa hết. Nên tôi phải cứng rắn để lo cho cháu. 3 tháng trời tôi không ăn uống gì được, không ngủ được. Bà hay dặn con là khi bà mất đi thì phải cố gắng lên. Chỉ có con nuôi bản thân con được thôi, không có ai nuôi con cả. Tân Thuận mẹ nó mất nó thương mẹ lắm. Nhưng mà nó cứng rắn, nhiều khi nó khóc nó không cho mình thấy. Mà nó cũng động viên mình, nó nói là cái gì qua thì cho qua đi, nghĩ tới hiện tại đừng có nghĩ về sau nữa. Bây giờ có tuổi thì cũng tuổi nhưng mà phải gượng lên để cho cháu nó cố gắng nó sống. Chứ mình mà u sầu hay là mình một cái gì mà nó buồn thì cháu nó buồn, nó học hành không được, tội nghiệp cho cháu. Bây giờ tôi chỉ mong sao mà tôi có sức khỏe để nuôi cháu tới khoảng 18 tuổi cháu trưởng thành đi rồi mình sao cũng được. Bà là người chăm sóc con từ bé đến lớn. Đối với con là bà là mẹ thứ hai của con. Chào Thuận nha. Rồi chào bà. Gì đâu tự nhiên cái khóc nữa. Khóc nữa, khóc suốt luôn rồi đó. Gục. Bà chắc cũng thường xuyên khóc và Thuận cũng thấy bà khóc như vậy Thuận hả? Dạ có. Nãy bà có nói là con cũng hay khóc nhưng con trốn bà con khóc đúng không? Dạ có. Cháu nó lên gác đó chú. Nó Lên lên gác gác nó khóc khóc. Nhiều khi nó nằm một mình nó khóc. Sao con lên gác khóc mình không chia sẻ với bà con? Không, nó sợ bà ngoại có huyết áp cao, sợ bị lên máu này kia, nó thấy là nó cứng rắn lắm. Lúc con khóc thì con suy nghĩ gì hả Thuận? Nhớ mẹ. Nhớ mẹ hả? Trước lúc mẹ mất á thì mẹ có nói gì với con không? Dạ không. Không. Mà mất đột ngột quá con hả? Dạ. Mỗi lần con thắp nhang cho mẹ thì con thường hay nói với mẹ trên bàn thờ như thế nào? Nói mẹ phù hộ độ cho con với bà sống mạnh khỏe. Với tình hình của Thuận á thì chú nghĩ rằng con có đầy đủ nghị lực để vượt qua. Quan trọng với ngoại á thì ngoại phải giữ gìn sức khỏe, bởi vì ngoại chính là tinh thần của con, là trụ cột vững chắc cho con. Chính vì thế mình chăm sóc sức khỏe cho bà ngoại cũng giữ gìn sức khỏe ha. Dạ.
Lan thấy thế nào? Dạ con thì hồi nãy khi mà con theo dõi ở trên đây xong rồi con nghe bà ngoại tâm sự thì thực sự con thấy là bé Thuận là một cậu bé rất là hiểu chuyện. Dạ mặc dù là bé còn nhỏ nhưng mà đôi khi nhớ mẹ thì bé cũng rất là quan tâm tới sức khỏe của bà. Bà cũng rất là thương em, cho nên là thực ra chị Lan nghĩ cái món quà quý giá nhất mà bà mong đợi là em chóng lớn và học giỏi, thì đó là cái điều mà hạnh phúc nhất của bà em nha. Chị Lan nói đúng đó con ha. Con phải giữ gìn sức khỏe luôn. Rồi đây chú Đạt qua nè, chú Đạt khuyên nè. Mình là đàn ông, mạnh mẽ lên, bớt khóc lại. Tại vì bây giờ nếu mà thương mẹ là phải chăm sóc cho bà. Mình phải làm cái giống như là mình là chỗ dựa cho bà. Tại bà cũng lớn tuổi rồi. Nếu mà con còn khóc nữa đó là bà sẽ khóc theo con. Bớt khóc lại. Tại vì bây giờ mình sẽ cố gắng học thật giỏi. Khi mà mẹ thấy mình học thật giỏi, mẹ sẽ hạnh phúc rất là nhiều. Ổn không? Đập tay cái nè. Yeah. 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 Chú Linh tin rằng là mẹ con luôn hỗ trợ con, hỗ trợ bà ngoại ha. Hãy cố gắng lên nào, mạnh mẽ lên Thuận nha. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị, chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh thứ hai trong chương trình. Con tên là Nguyễn Hoàng Phương Mai, con đang học lớp 7A2 tại trường Trung học cơ sở Trần An Ninh. Con đang sống ở nhờ nhà của bà ngoại với lại mẹ với lại anh hai của con. Thời gian trước là gia đình con ở quê ở Bình Dương. Sau này thì ông ngoại ốm cho nên là cả gia đình con lên chăm sóc ông ngoại. Sáng con đi học, trưa con về nhà ăn cơm cho tiết kiệm rồi chiều con đi học. Hiện tại tôi đang buôn bán phở tại nhà. Và buổi tối là chiều từ 4 giờ tới 11 giờ mấy 12 giờ đêm tôi mới dọn. Tại vì quán của mình nó bị khuất dưới chân cầu nên là khách cũng không có. Lâu lâu ví dụ chỉ có khách vài ba khách vãng lai tới. Rồi nói chung là thu nhập cũng không có ổn định, chỉ vừa đủ lo cho mấy đứa nhỏ thôi. Chồng tôi mất vào đại dịch Covid-19 vào tháng 8 năm 2021. Nói chung là ảnh mất đột ngột quá. Mẹ con cũng không biết như thế nào hết. Rồi mẹ con chỉ có biết khóc thôi. Thì lúc đó cũng dịch giả rồi, không có nội không có ngoại gì hết. Thì lúc đó bà ngoại cũng đang bệnh nữa nên không có dựa dẫm vào ai, chỉ có ba mẹ con thôi. Mặc dù là hai cha con không có tâm sự nhiều nhưng mà ba rất là thương con. Ba luôn dành mọi thứ tốt nhất cho con. Mỗi tháng thì ba đều cho con một phần thưởng, coi như là quà cho thành tích học tập của con vào tháng đó. Ân hận lắm. Tại sao lúc đó mình không có chăm lo được một chút xíu nào đó để cho ảnh đi, ảnh không có hối tiếc. Ảnh đi mình cảm giác là mình hụt hẫng. Anh lo cho mấy mẹ con nhiều lắm. Anh đi làm về là anh lo cơm nước cho mấy đứa nhỏ hết. Anh ở nhà anh đi chợ anh về nấu cơm không mà. Nên giờ nhiều khi nấu cơm cho mấy đứa nhỏ ăn là ngồi nhớ tội nghiệp bé nhỏ. Nó nói mẹ ơi mẹ đừng có khóc nữa, mẹ ráng mẹ giữ sức khỏe để mẹ lo cho tụi con. Mẹ bệnh nữa là tụi con không có biết làm sao hết á. Nên là tôi ráng, tôi cỡ nào tôi cũng lo cho hai đứa nhỏ. Chứ bây giờ cuộc sống mình là mình phải tự làm chủ để mình lo cho hai đứa con mình. Thi thoảng thì con vẫn hay nói chuyện với lại dì ảnh của ba. Con thường nghe kể với ba về những thành tích học tập của con và về những mọi chuyện trong thường ngày con gặp được những chuyện tốt thì con sẽ kể với ba. Con không có mong muốn gì nhiều, con chỉ muốn là ba trở về giống như lúc trước. Không biết là nó không thể nhưng mà con muốn không. Tôi cũng nói chuyện với anh bình thường. Đốt nhang nhiều khi kêu đúng cái tên anh hồi xưa kêu sao là kêu vậy. Nhiều khi kêu anh ơi cơm, hoặc là tối bán xong rồi cái đi ngủ nha anh. Ngày nào cũng vậy hết á. Ba ơi, nếu mà có một lời nào đó con có thể nói với ba thì con sẽ nói với ba rằng là con thương ba nhiều lắm. Dù con chưa thể hiện ra nhưng mà con thương ba rất nhiều. Ba cứ yên tâm an nghỉ nhé, con vẫn sẽ ở đây
quan tâm, chăm sóc với mẹ, phụ giúp mẹ một công việc nào đó trong gia đình. Mẹ con em cảm ơn, vì cuộc đời của mẹ con em đã có anh. Anh đã lo cho mấy mẹ con em suốt mười mấy năm qua. Và em hứa với anh là em sẽ cố gắng, em sẽ lo cho con ăn học tới nơi tới chốn theo ước nguyện của anh. Là lúc trước anh hay nói cho em biết. Chú thấy Mai rơi nước mắt mà chú cũng không kìm được. Một người con gái yêu thương ba vô cùng và có trách nhiệm với mẹ con nữa. Thật sự thì đại dịch Covid nó lấy đi quá nhiều cái tình yêu thương của chúng ta. Gia đình mình là Mai với ai nữa chị? Dạ còn cháu lớn nữa, bữa nay đi học lớp 11 anh. Bây giờ con học giỏi môn gì? Dạ con học giỏi môn tiếng Anh. Học về tiếng Anh, biết đâu sẽ là một cô giáo dạy ngoại ngữ thì sao ha. Hãy chia sẻ một chút gì đó với gia đình của Mai nào, Lan. Dạ, con thấy ở đây thì con thấy là nào giờ là chú là trụ cột của gia đình, cũng là chăm lo rất là nhiều. Chứ vậy mà cái sự mất mát này con nghĩ là nó cũng là một cái gì đó rất là lớn. Dạ, mà bây giờ là cô là lo cho hai cháu, mà con biết là con ở với lại bà nữa, cho nên là con nghĩ là cái nỗi lo nó nhiều hơn, phải không anh ha? Dạ, gánh nặng khá là nhiều. Mà giờ hai bé thì là khi mà học, càng mình học ở lên cấp cao hơn thì đương nhiên cái chi phí nó cũng khá là cao. Thật ra Mai cũng là một em bé từ còn nhỏ nhưng cũng suy nghĩ cũng rất là sâu luôn. Dạ. Và hy vọng rằng Mai cũng sẽ giúp được mẹ phần nào để nguôi ngoai đi cái nỗi buồn nhớ ba và phát triển kinh tế gia đình ha. Dạ. Hy vọng cái quán phở đó mình sẽ lớn lên, biết đâu mình mở thêm rộng ra nữa. Dạ. Bán phở nếu mà đắt thì cũng được lắm á. Mai ơi, hồi nãy coi á, thì thực sự là chị rất là xúc động. Như hồi nãy mẹ em có nói là dù cho mẹ em có cực khổ như thế nào, mẹ em chắc chắn là sẽ lo cho em và anh hai em là học tới nơi tới chốn. Cho nên là mình là phải cố gắng học giỏi, thì đó mới là cái niềm hạnh phúc của mẹ nha. Mong rằng mọi điều gọi là không tốt nó sẽ qua đi. Dạ. Mình gánh chịu nhiều cái đau thương quá rồi. Bây giờ chắc chắn ngày mai trời lại sáng hơn nữa. Và tất cả những điều tốt đẹp nhất sẽ chuẩn bị đến với gia đình của Mai và chị nha. Còn bây giờ thì Quyền Linh xin mời quý vị đến với hình ảnh thứ 3. Xin mời. Con tên Võ Minh Như, năm nay con 10 tuổi. Con học lớp 46, trường tiểu học Tạ Uyên. Hiện tại con đang sống với mẹ bởi vì ba con mất vào dịch Covid-19. Chồng tôi tên Võ Minh Hải, trước đây là đi làm hồ, gói ghém lại cùng gia đình cũng đủ sống. Tôi cũng đi theo anh làm hồ. Gia đình khó khăn nên ít học, cho nên là gắng làm công việc đó để lo cho các con. Tôi với anh quen và sống với nhau đến nay là 19 năm. Vợ chồng tôi rất là khó khăn nhưng rất là hạnh phúc, rất là thương nhau. Dạ, trước đây ba con là một người rất là thương con. Ba rất hiền và vui tính, ba cũng rất quan tâm đến con. Vào những dịp Tết ba chở con đi chơi, những dịp sinh nhật ba chở con đi chơi, con muốn mua gì ba cũng mua. Và trong thời điểm Covid-19 con đi cách ly riêng với cha, con có điện cho cha rằng là động viên cha. Con động viên cha khỏe để mong cháu về con. Lúc đi cách ly anh điện cho tôi mỗi ngày, nhưng mà tới lúc anh mắc thì không hay, tại lúc đó hai mẹ con đều nhiễm, nhưng mà tôi thì bị nhiễm nhiều quá cho nên gia đình giấu hết tất cả. Tới khi đi về trọ xong 2 tuần sau, tới khi tình hình ổn định lại hết mới cho biết, thì bé rất là xúc động, bé khóc nhiều. Mãi đến bây giờ mỗi ngày bé đều khóc, bé đều là nhớ cha. Bé là tối ngày là quần thờ cha, bé múa, bé nhảy nhót, bé hát cho cha nghe, bé kể đủ thứ hết. Rồi bé lại nói sao cha chơi trốn tìm giống vậy với con, cha trốn lâu quá. Thôi
tối mỗi khi cha anh em ra ngủ, hai mẹ con là bé lại soạn gói soạn mền kêu cha xuống ngủ mỗi đêm. Ngày nào bé cũng nhắc, bé không quên được cha. Con nhận tin ba mất từ mợ hai của con. Lúc đó con nói với mợ hai là con không có tin. Lúc đó con chỉ muốn chạy về gặp ba thôi. Đến tận bây giờ con vẫn còn nhớ cha rất là nhiều. Và mỗi lần nhớ cha, con lại bài ngờ của cha, con hát viên cho cha. Thỉnh thoảng có ngồi hát và kể chuyện cho cha nghe trước bài ngờ của cha. Mỗi lần làm vậy con rất là vui, con nghĩ ba cũng sẽ vui. Đối với tôi thời gian không bao giờ tôi quên được anh. Vì anh đối với tôi với mẹ con tôi rất là có tình nghĩa. Anh chưa bao giờ sai bất cứ một điều gì hay gì để cho tôi quên anh được. Từ khi anh mất tới giờ một mình tôi gồng gánh. Cho nên cũng lắm lúc nhiều khi tôi cũng bị thiếu thốn. Tiền học, tiền ăn của bé lớn quân bình là gần 4 triệu. Của bé nhỏ trên đây thì tiền ăn của bé thì chắc cũng 1 triệu mấy. Nhiều lúc tôi đi làm về suy nghĩ thấy tủi thân lắm. Nhưng mà bây giờ vì hoàn cảnh anh ra đây vậy rồi, cũng phải gắng cố gắng hết sức mình lên. Sau khi cha mất con thấy mẹ khóc rất là nhiều lần. Và mỗi lần mẹ khóc là con rất là thương mẹ. Con thấy mẹ rất là vất vả. Mẹ vất vả để nuôi con và nuôi chị. Mỗi lần về con hay kể câu chuyện vui cho mẹ nghe. Con cố gắng học hành để cho mẹ được vui. Hứa với con Yên Nhi với Minh Nhu mẹ sẽ cố gắng làm để lo cho các con học thành tài hết. Rồi sau này mẹ có sao cũng được. Mẹ sẽ cố gắng lo cho các con ăn học trưởng thành hết nha các con. Mẹ ơi, con sẽ cố gắng học giỏi để cho mẹ yên lòng. Con cảm ơn mẹ đã nuôi con từ nhỏ tới lớn. Con yêu mẹ rất nhiều. Chú chào con. Chào Nhu nha. Chào chị nha. Trời ơi. Khóc nữa rồi. Mỗi lần nhớ ba con cũng hay khóc vậy đó hả? Rồi mỗi lần mà mẹ khóc á thì con hay kể chuyện vui cho mẹ. Rồi con có chia sẻ với mẹ điều gì không? Dạ Con nói với mẹ gì hết Nhu? Kể cho chú nghe đi con. Mong muốn mẹ khỏe không? Mong muốn mẹ làm ăn có tiền để lo cho con ăn học không? Dạ con. Bây giờ thì con giúp mẹ được cái gì là nhiều rồi Nhu? Nhà cho mẹ. Giúp việc nhà hả? Giúp việc nhà. Ồ, mới lớp 4 mà bé Nhu suy nghĩ được cũng rất là sâu luôn ha. Chị ơi, một mình chị lo 2 đứa nhỏ về mà lương có mấy triệu về thì chắc là cũng không có đủ đâu chị hả? Dạ cũng hơi khó khăn chút xíu. Những cái lúc khó quá thì mình làm gì nè? Dạ khó quá nhờ ngoại với cậu. Tại vì cậu cũng đi làm thuê làm mướn, như tháng nào em gửi có thiếu chút đỉnh thì xin cậu với ngoại tiếp vô cho bé đủ tháng đó. Mình phải giữ gìn sức khỏe nha. Mình Dạ. còn 2 đứa con đó. Dạ. Đó, biết rằng nỗi buồn nó cũng rất là nhiều, nhưng mà chúng ta làm sao để những cái nỗi buồn đó nó qua đi, để thế vào đó là những cái năng lượng tích cực, những cái niềm vui để chúng ta vẫn còn sống. Bởi vì chị cũng còn rất trẻ và còn 2 đứa nhỏ nữa ha. Hứa Minh Đạt cũng muốn nói gì với gia đình? Em bị ngạn khi mà bé nó hiểu chuyện. Chú biết là con nhớ ba con nhiều lắm, nhưng mà nhiệm vụ của mình bây giờ là ở trong nhà chỉ còn có mỗi mình là đàn ông thôi, đúng không? Mình phải cứng rắn hơn những người phụ nữ trong nhà. Mặc dù thương ba, nhớ ba, thì bây giờ con hãy thay thế vị trí của ba để mà bảo vệ gia đình của mình, cứng rắn hơn nữa. Khi mà mẹ hay là chị yếu đuối thì con phải là người dỗ dành. Con hiểu ý chú chứ? Cứng rắn lắm đó. Mỗi lần mẹ khóc là Nhu hay kể chuyện vui cho chuyện mẹ vui, nghe đó. dạ. Rất là giỏi luôn ha. Khuyên Dạ. mẹ đừng khóc, mẹ đừng khóc, mẹ khóc mẹ bệnh đó. Đó, Mẹ gắng thấy giữ chưa? sức khỏe để đi làm. Còn chiều chị đi làm về đón thì mẹ hôm nay mẹ làm có khỏe không, mẹ có mệt không, mẹ về đi con lấy nước mẹ uống. Rồi con gắng học giỏi cho mẹ vui, con không làm mẹ buồn đâu. Còn bây giờ chúng tôi xin mời cả ba gia đình trở lại sân khấu để chuẩn bị đến với những thử thách trong chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt.
Ngày hôm nay thì gia đình nào cũng sẽ nhận những phần quà từ chương trình hết. Vấn đề quan trọng là do nỗ lực của từng gia đình với sự hỗ trợ của Phương Lan cùng với Hứa Minh Đạt của quý vị. Lên ba. Ba gia đình sẽ cùng tham gia vượt qua những thử thách của chúng tôi. Gia đình về nhất sẽ được bước vào vòng rút logo. Ở đó thì chúng tôi chưa biết giá trị giải thưởng bao nhiêu. Gia đình về nhì sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Gia đình về ba sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Tất cả chúng ta đều có giải thưởng hết. Và với giải thưởng đó thì Quyền Linh nghĩ rằng nó cũng góp một phần nào đó để giảm bớt khó khăn của ba gia đình. Thứ nhất là chúng ta sẽ có tiền để đóng học phí cho con ha. Quan trọng nhất là vẫn là học phí để lo cho mấy đứa nhỏ nha. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị đến với thử thách đầu tiên dành cho Hứa Minh Đạt và Phương Lan. Ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho Phương Lan và Hứa Minh Đạt. Thử thách này rất là quan trọng bởi vì nếu như các bạn chiến thắng thử thách này, các bạn sẽ giành được quyền ưu tiên. Quyền ưu tiên đó là gì? Là giảm độ khó cho thử thách của cả ba gia đình luôn. Nếu các bạn không chiến thắng được thử thách này, các bạn sẽ làm tăng độ khó cho cả ba gia đình. Bây giờ có một cái trò chơi nho nhỏ, nó cũng vui mà nó cũng khó. Trong vòng 1 phút 30 giây chúng ta làm sao để diễn tả, một người diễn tả, một người nói để ra đây. Nếu đúng thì chúng ta sẽ nhận được quyền ưu tiên. Nếu mà sau phút 30 giây chúng ta không vượt qua 7 đến 8 đồ vật thì chúng ta sẽ là người thất bại. Dạ, 7 tới 8. 8 đồ vật hả anh? Dạ. Ai là người diễn tả, ai là người... Lan à, Dạ. em thấy sao? Thế mạnh em là gì? Dạ, thế mạnh của em là đoán chú con đã từng tham gia với anh Đạt cái vụ chơi này rồi. Vậy à? Anh Đạt rất là sợ, ảnh sợ mấy con vật lắm chú. Thì em biết rồi đó, thì bây giờ em mò đi anh. Nhưng đáng lẽ đúng đó, anh Đạt là anh phải là cái người mò, tại anh là con trai. Nhưng mà con thấy quan trọng cái quyền ưu tiên là cái quan trọng nhất. Đúng lỡ rồi. con sợ là ảnh sợ quá, ảnh run cái anh không dám, là mất công bị mất cái này là ba gia đình là bắt đầu mình bị khó. Theo chú thì con nhạy cảm hơn, con mò nó tốt hơn đó. Con chịu đấm ăn xôi nha. Không, nói chung là con mò là tốt hơn. Vậy đi. 1 phút 30 giây bắt đầu. Cái gì? Cái gì nè? Cái gì? Cái gì nè? Rồi đây là một trái cây. Trái cây. Màu vàng, có một cái hộp bự. Hộp vàng. Màu vàng mà có một cái hộp bự đu đủ. Cái gì vậy? Đủ sao hộp bự? Mà đừng cãi lộn. Màu vàng. Bên Thái Lan là có cái món xôi với lại cái trái đằng rất là ngon. Xôi gì? Này có một thôi. Xôi gất. Cái gì vậy? Gì vậy? Cái trái mà sao xôi? Thái Lan có món xôi gì? Trái xoài. Đúng rồi. Hay quá, tới anh. Trời ơi. Ồ, trái cây luôn. Trái cây luôn. Cái gì mà trái cây luôn à? Trái cây. Trong mâm ngũ quả. Câu dừa đủ xoài, trái nào? Đó, cái đầu á. Câu. Rồi, trái mãng cầu. Hay quá. Tiếp Lan ơi. Rồi. Liên. Trái này là bình thường là Cái gì? cái trái này là thường con gái thường là thích màu gì? Trái thích màu hồng. Trái hồng. Dạ đúng rồi. Hay quá. Hay quá. Đại học tiếp tục. Cái trái gì mà bây giờ mới hỏi đào? Mận. Hay quá. Tiếp nè. Thì đào xin thưa. Cái câu là gì ạ? Cốc chấm mía ghim. Cốc ổi mía ghim. Đúng rồi. Cái gì mà cam chịu? Quýt. Trái gì đó? Thanh long. Ủa sao hai đứa thò vô mò lúc vậy? Ủa gì cái đó? Nhận đi nè. Anh đi nè. Cái gì mà bùm? Cái gì? Bom. Trái táo. Rồi. Đó. Đó, trái đó hay đó. Đúng là hay đó. Anh Trái gì? có cảm giác là nó giống như là trái. Đây để anh coi. Anh mò đi. Coi. Anh mò thử đi. Anh mò hả? Sao mà nắm tay làm gì vậy? Nó đó. Sao chưa đụng cái này mà? Đâu đó? Đó, nhỏ chút xíu đó. Đó. Nó nhỏ dễ thương lắm. Không lẽ trái này mà nhỏ? Không phải. Đúng không? Nó rất là cái con cảm giác nó rất giống trái xoài mà nó nhỏ xíu cái trái nhỏ nó lạ lắm á. Biết rồi. Ngon. Cái gì mà ướp đường á? Không. Xí muội. Không phải.
Cái gì? Không phải, không phải. Muội. Cái con mà nó giống con ếch. Cái gì ông chơi? Cái gì là quá hả? phải không? Đúng rồi. Quá hả? Đúng rồi. Chính xác. Trời ơi, Trời ơi. hay quá. Chúc mừng các bạn. Hết rồi. Vỗ tay. Được, hai đứa cũng thông minh đó. Rồi, chúc mừng. Bây giờ chúng ta sẽ được một quyền ưu tiên và mình trao cho gia đình nha. Dạ. Quyền ưu tiên là gì? Rút đi Lan. Dạ, em rút anh chào nha. Cô rút ở đây không Hai chú? người trao luôn là gì đây? Được Được giảm giảm 5 kg mất. Thôi ơi. Là Gửi nhiều. tặng gia đình. Dạ. Đây, gửi tặng các em. Dạ. Gia đình. Như vậy là đã giảm được rất là nhiều cái thử thách đầu tiên dành cho cả ba gia đình. Chúc mừng hai nghệ sĩ cùng với ba gia đình. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách đầu tiên dành cho ba gia đình. Họ sẽ lột mít. Sau khi hai nghệ sĩ của chúng tôi đã tham gia thử thách rồi, giảm 50% độ khó của thử thách này rồi. Đây là phần thử thách đầu tiên nhưng mà rất quan trọng đối với gia đình của em Nhu, em Mai và em Thuận nha. Thời gian này cộng với thời gian thử thách thứ hai, thời gian nào mà thấp nhất thì chúng ta sẽ có cơ hội bước vào vòng trong để rút logo. Chính vì vậy mà tất cả mọi người phải nỗ lực. Chúng ta đơn giản là mình lọc mít ra ha, lấy cái miếng mít cho nó đẹp ra để lên cân 2 kg là xong. Gia đình nào làm xong trước á, đủ 2 kg mình đưa tay lên nha, để chúng tôi sẽ bấm đồng hồ dừng lại. Rồi bây giờ mình đeo bao tay vô đi. Thuận kiểm tra đồng hồ nào. Dạ không. Không. Chuẩn bị. Thử thách đầu tiên dành cho ba gia đình. Bắt đầu. Đó, lột nhanh lên. Chúng ta lột muối mít không còn xơ nha. Lột hết xơ ra, lấy xơ nha. Xong mình bỏ vào cái thau đủ 2 kg là xong. Gia đình nào đủ 2 kg chúng ta sẽ dừng lại. Nhớ lấy hết xơ ra nha. Đúng rồi, Thuận, nhanh lên Thuận. Lột mít dễ mà, thấy không? Vấn đề là mình nhanh. Để hột luôn có nặng nha. Lọc hết sơ thôi là được. Rồi. Uổng quá trời của đất à. Nhớ là lọc hết sơ luôn nha. Không còn sơ mới được nha. Để hột y nguyên cũng được. 2 kg. Chừng nào đủ 2 kg báo. Coi chừng đổ nha. Rút kinh nghiệm ở bên kia. Mới có 500g mà. Mỗi bên 500g hết đều nhau rồi. Rồi ở bên đây có 200g mà. Nhanh lên. Coi chừng đổ nha Thuận. Đó. Ráng lên. Chúng ta đang đến với thử thách đầu tiên trong chương trình Mám Gia Duyệt dành cho ba gia đình. Gia đình của em Nhu, em Mai và em Thuận. Để xem gia đình nào sẽ bước vào vòng trong. Thưa quý vị, nếu như gia đình nào chiến thắng cả 2 vòng thử thách, chúng ta sẽ được bước vào vòng rút logo. Ở đó có rất nhiều giá trị giải thưởng đang chờ cả ba đội chơi. Ráng lên Nhu. Cẩn thận nha. $600 rồi. Coi chừng nó đổ nha, mình cẩn thận. Đó. Chưa bao giờ chúng tôi thấy một cuộc thi lột mít nó nhanh đến như vậy. 800g, 900g rồi, chưa được 50% nữa. Nhanh lên con trai. Cố lên nào, cố lên Nhu ơi, Mai ơi, Thuận ơi. Đây là cơ hội để chúng ta có số tiền thưởng rất là nhiều nha. Cố lên. Hai gia đình hôm nay vẫn đang cố gắng nỗ lực và chúng ta thấy rằng nghệ sĩ Hứa Minh Đạt và Phương Lan đang cổ vũ hết sức mình. Cố lên. Em có biết lột mít không Đạt? Dạ. Biết lột mít không? Ăn thì rất giỏi. Hả? Ăn giỏi hả? Thì rất giỏi nhưng mà Bạn biết lột mít không? Dạ biết chú, con đâu có để móng tay để lột mà. Phải không? Phải để lột mà. Vậy chút vào vô lột phụ nha. Dạ. Cố lên. 1 kg rồi. Cố lên. Bên đây phải cố gắng nhiều hơn nữa nha. Phải trời. Nhanh lên. Đội của em Thuận và em Nhu đang cân bằng với nhau 1 kg rồi.
Riêng đội của em Ký Mai thì nó hơi Ký trục trặc rồi. chút xíu nãy đổ. 2 kg nha. Mới có 900 gram mà. Thôi. 900 gram không sao hết trơn á. Mình lột nhanh là được. Nhanh lên. Mình có bóc hết đi, mình bóc hết ra để cho mẹ lột con. Mình bóc hết trước ra đi Mai. Đúng rồi. Cố lên, giỏi lắm Nhu. 1 kg 3 rồi. Bên đây chưa tới ký trả lời ráng lên. Bên đây 1 kg 2. Cẩn thận nha. Họ hơn nhau có mấy trăm gram thôi. Coi chừng đổ nha chị nha. Rồi sao? Rồi bước vô luôn hả? Trời luôn đi, nhảy vô luôn đi. Vậy Cố lên. nha. Rồi, Hả? có nghệ sĩ vô hỗ trợ rồi. Qua đây nè Lan. Ở đâu? Ở đâu? Qua đây. Ở đâu? Qua đây. Đây hả chú? Dạ. Đã đâu à? Đặt qua đây. Trời ơi, em ăn thì rất giỏi, nhưng giỏi cũng dột lột cũng Xong giỏi rồi luôn nè. qua đây. Đây coi. Rồi Có chút qua đây sơ hả nha. cô? Rồi xong phân bổ ra cho lên. Rồi gọt Đúng dạ. rồi. Bao nhiêu rồi? 1 kg 4. Rồi má. Phải gọt kỹ vậy luôn hả? Rồi. Qua đây. Sơ nó ngon đó. Qua đây. Gọt liền luôn. Lột nhanh lên. Đúng rồi. Đây chú lột cái mấy này. chú Kéo ra đúng rồi. thôi. Lột cái muối ra đi để đây lột lấy hộp. Cuộc thi đang rất là gay cấn Đó, quý vị. Cố lên. Rồi mẹ. Nhanh lên. Bóc cái muối ra hết đi. Bóc cái muối ra. Nhanh lên. Qua bên đây. Thôi. Trời ơi. Nè chú lột Cố cái lên. này, con lột mấy đi. 1 kg rưỡi. 1 kg 4 50. 1 kg rưỡi luôn. Trời ơi. Chúng ta chỉ còn vài trăm gram nữa thôi. Nhanh lên, cố lên nào. Qua đây. Qua đây chạy xô quá. Chạy Lột xô. bít mà chạy xô quá. Nhanh lên. Lẹ. À rớt luôn hả? Chết. Cố lên nào. Phải từ từ bình tĩnh. 1 kg 4, 1 kg 6. Ráng lên. Đây ký rưỡi rồi. Còn 300 gram nữa. Đây, để chú lột mấy cái khó rồi chưa? Hai đội hai bên, mỗi đội còn 300 gram nữa. Lan qua bên kia. Nữa hả chú? Qua bên kia. Dạ. Đúng rồi, mỗi bên một chút thôi. Thưa quý vị, đây là thử thách đầu tiên. Thử thách đầu tiên nhưng rất là quan trọng để cho cả 3 gia đình vượt lên chính mình nha. Bây giờ bên đây là Ký 6 rồi, ký 8 rồi. 8 rồi. Bên đây 1 kg 6 rồi. Hai đội bên đây đang thi với nhau. Hai đội đều ký 8 hết. Riêng đội này mới có ký rưỡi à. Đội này nãy bị đổ. Dạ. Đó. Nhanh lên, cố lên. Bình tĩnh thôi. Cố lên. Cái này là phải Hết từ mũi từ. đó qua đây nha. Từ thôi. Đó. Rồi, đạt qua đây. Đạt qua bên đây. Qua bên đây luôn. Nhanh lên. Từ từ bình tĩnh. Đừng vội vàng. Còn 200 gram nữa. Hai đội này mỗi đội còn 200 gram. Riêng đội này hồi nãy bị đổ nên có thể là cái số ký nó còn ít. Nhưng mà đây ký 8 rồi. Còn cũng 200 gram luôn. Cố lên. Cố lên nào. Rồi, hai nghệ sĩ dừng lại. Đạt và Lan dừng lại. Không được làm nữa. Đạt và Lương đứng kế bên hỗ Dừng trợ lại thôi. luôn. Không được làm nữa nhé. Cố lên. Cố lên. Cố lên. Cố lên. Cố lên. Không được làm nữa. Nè, bỏ ra vô nè. Chúng ta đang tranh cuối cùng 100 gram. Cố lên, vỗ tay, cố lên nào. Cố lên. Trời ơi. 5, Trung lột này đi. Trung lột này nè. 5, 4, 3, 2. Bỏ vô. Bỏ vô luôn em, bỏ vô. Rồi, đội đầu tiên. Đội thứ hai. 5, 4, 3, 2. Bỏ 2 muối đi vô, mau. Đây, vô, nhanh. 5, 4, 3, 2, 1. Đội thứ hai. Bỏ vô. Đội này còn hơi lâu xíu bởi vì nãy đổ mấy muối ra ngoài. Nhanh lên, bỏ vô luôn. 5, 4, 3, 2, 1. Bấm luôn. Một cuộc cạnh tranh quyết liệt. Bởi vì tại sao tôi không để hai nghệ sĩ hỗ trợ nữa? Bởi vì để những cái giây phút cuối cùng hai đội tranh với nhau.
ha. Đội này hơi trục trặc chút xíu bởi vì nãy á là đổ mới mít đổ cho hết. xuống đất. Trời. 3-4 muối. Thành ra bây giờ á là chúng tôi xin công bố kết quả thời gian của ba đội. Chúng ta chỉ chênh lệch không nhiều lắm. Quan trọng là thử thách thứ hai chúng ta sẽ nỗ lực nhiều hơn nha. Gia đình của em Thuận là 10 phút 16 giây. Chúc mừng. Gia đình của em Nhu là 10 phút 14 giây. Mình hơn nhau có 2 giây thôi. Gia đình này hơi xa chút xíu nhưng không sao, cũng có ít giây lắm. 10 phút 29 giây. Chúc mừng cho ba gia đình. Bây giờ thì trong vòng 1 phút 30 giây, Hứa Minh Đạt và em Lan sẽ ăn hết 5 muỗng mít. Trời, Hả? cái gì kìa? Nói vậy đó, 5 Thử muỗng thách nha. này khó vậy? Nếu ăn được thì ba gia đình mới vượt qua vòng 1 này. Mỗi đội mọi người có ăn 2 muối bên đó, 2 muối bên đây, 2 muối bên đây. Dạ. Là tổng cộng là ăn 6 muối 6 đó. muối. Dạ. Mà ăn trong vòng bao nhiêu lâu anh? 1 phút 30 giây. 1 phút 30 giây. Đúng rồi. 6 Được, muối. được. 3, 2, 1 bắt đầu. Nhanh lên, vỗ tay ủng hộ Hứa Minh Đạt cùng với em Lan của tôi. Cố lên. 2 muối xong chạy qua đây. Đổi. Ăn cho hết nha, ăn cho hết 1 phút 30 giây nha. Dạ. Chú này 2 muối hả chú? Đúng rồi. Mấy muối rồi Đạt? Muối 4. 4 phải không? Cố lên nào. Đúng rồi, 2 muối không chú? Đúng rồi, 4 rồi, đây còn 2 nữa. Đạt mấy rồi? Còn 2 muối nữa, bên đây còn 2 muối nữa. Chúng ta đang đến với thử thách đầu tiên dành cho ba đội thưa quý vị, với sự hỗ trợ giúp sức của 2 nghệ sĩ. Còn 30 giây nữa. 15 giây. 10 giây. 5. Còn hết rồi 4. chú. Hết rồi. 3. 2. Hết rồi. 1. Trời ơi, trời ơi. Trời ơi. Ăn chính xác luôn. Ăn 60 mít trong vòng phút 30 giây. Mà anh hết thật sự chưa? Ngon, Sao ngon cái lắm. miệng của anh nó còn ngập quá vậy? Cái răng anh bị sâu quá. Bị dính. Dạ. Ăn tại vì Đạt ăn lâu là ăn nguyên luôn hột. Không, con Thông cảm. nghĩ là con có cái sự lựa chọn. Có nghĩa là con nhìn cái muối nào nhỏ là con bóc Chính liền. xác. Còn anh Đạt là anh bóc đại là Ông nhiều khi ham quá. trúng cái muối bự Ông quá. ham ăn quán lửa muối bự không à. Thành ra nó hơi lâu chút xíu. Thấy nó 2 muối dính nhau là bóc đại. Ngon Cho đỡ không? tốn thời Sáng gian. mít ngon không? Ngon anh. Ngon không? Dạ ngon. Ăn chơi chứ cái đó không có thi nha. Trời ơi. Chú. Ăn chơi chứ cái đó không có thi. Quan trọng là ba gia đình thi thôi. Ủa? Cái đó là mình ăn chơi thôi mà. Đãi các bạn 60 mít ăn chơi thôi. 6 muối. Chúng ta cho một tràng pháo tay để chúc mừng cho ba đội chơi cùng với 2 nghệ sĩ chúng tôi. Còn bây giờ Quỳnh Linh xin mời quý vị sẽ đến với thử thách của 2 nghệ sĩ trong chương trình Mái ấm gia đình Việt. Xin mời. Bây giờ sẽ là thử thách thứ 2 dành cho Phương Lan và Hứa Minh Đạt. Hồi nãy mình đoán các trái đúng không? Dạ. Giờ tiếp tục là trái nữa. Trái này là trái này, gì anh? Này không phải là trái cây mà là trái bóng. Trái bóng Đó. với banh. Chúng tôi có 5 trái bóng ở trong cái bột này. Làm cách nào đó mà hai bạn phải thổi bay 5 trái bóng ra ngoài luôn ha. Quyền ưu tiên là đây. Gia đình có vượt qua thử thách ở lần thứ 2 hay không là do hai bạn. Còn nếu hai bạn mà thua cái này là gia đình thua luôn, người ta không có tiền. Dạ. Đó, áp lực nó vậy đó. Hai anh em làm sao mà bay 5 trái bóng ra ngoài trong vòng 1 phút 30 giây. Mình có thể lắc léo, ví dụ mình đánh cái luồng hơi mình hai bên đồ này nọ cũng được anh. được, mình- Rồi còn trái giữa là em với anh cùng thổi một luồng hơi mình đánh ra. Tống hơi nha. Tống, Đừng tống. có thổi Anh nhiều quá. anh tống trái này em tống trái này Rồi, nha. ok. 1, 2, 3, bắt đầu. Thực Hay ra quá, trái này đó anh. Trái này đó Đạt, trái này đó anh Đạt. Hay quá Đạt ơi. Hay quá, trái này đó anh Đạt. Hay quá, thổi đi. Hay quá. Quá hay luôn đó chú. bởi vì con đâu có thổi. Đâu con thổi một trái mà con không có nghĩ là cái hơi anh Đạt. Em là 10 điểm cho cổ vũ. Đâu, nhưng mà chú có thấy không? Trời ơi, đéo Bây ký giờ không con thấy mới gì luôn. biết. Để nghiên kiến chụp tấm hình.
để ý nguyên ý kiến chụp Anh tấm hình Đạt, đẹp. em nghĩ vậy nè, thường cái người mà ủng hộ tinh thần nó rất là cao. Đúng rồi. Nếu như đại con tập trung con thổi nhiều khi nó không ra, và phải có một người thổi, một người cổ vũ. Em cứ đem kiến vô đi, nhìn em Ngầu giống lắm đúng không? ở Bắc Cực mới về. Thật sự ở đây anh Hứa Minh Đạt là người thổi rất là giỏi đúng không mọi người? Không, mục đích của anh là nhanh gọn lẹ để lấy quyền ưu tiên liền. Đúng Hay rồi. quá, Bằng tuyệt Em- vời. Em không biết em có lòng không nữa thiệt. bột này chúng tôi làm bánh in mà, thành ra ăn cũng được không sao chứ. Nãy con tính giúp mà con Lan à, em cũng phải vậy Lan à. Em làm được vậy? con hết hồn luôn á chú. Con đâu có nghĩ là ảnh thổi nhiều tới như Thôi vậy được. đâu. Cảm ơn em đã hy sinh vì cuộc chơi ngày hôm nay ha. Không thiệt. Em cứ có để chí mặt thơ này đàng về hoàng. gặp Lâm Vĩ Dạ không sao cả, rất là đẹp luôn. Gặp bánh mì thì kia nó thấy dễ thương lắm á. Rồi chúc mừng, bây giờ mở quyền ưu tiên đi. Dạ, Trò chơi này dễ quá, quá dễ. quá dễ luôn. Wow. Được. Giảm Giảm 10 bong bóng. Chúc mừng, tặng cho gia đình đi nào. À, Qua Yeah. đó chụp tấm hình làm kỷ niệm. Chụp tấm hình. Đeo làm mắt kỷ niệm. kiến qua đó chụp tấm hình làm kỷ niệm luôn. Em có đem về cho các gia đình của chúng ta. Qua đây chụp tấm hình nè. Thưa quý vị, như vậy là gia đình sẽ đến với thử thách thứ hai trong mái ấm gia đình Việt. Xin mời. Mái ấm gia đình yêu thiên liêng. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần thử thách rất là quan trọng. Đây là cơ hội cuối cùng để chúng ta có thể vươn lên. Đây là cơ hội cuối cùng để ta giành chiến thắng, bước vào vòng rút logo của chương trình Mái ấm gia đình Việt. Gia đình phải cố gắng mình làm thật nhanh nhiệm vụ của mình bằng cách là một người bịt mắt, một người đeo kiến đen, thấy mờ mờ, người bắt không thấy gì hết. Người thấy mờ mờ sẽ hướng dẫn người bịt mắt đi qua những cái xích sắt của chúng tôi đến đâm bể bong bóng kia. Sau khi hết bong bóng, chúng tôi sẽ bấm thời gian. Thời gian thử thách đầu tiên cộng với thời gian thử thách lần thứ hai cộng lại, thời gian nào thấp nhất đội đó thắng nha. Bây giờ mình cử ra 3 đại diện sẽ bốc thăm coi ai thi trước thi sau. Nào, rồi Nhu nè, Thuận qua đây, Mai vô. Thi thứ nhất, thi thứ hai, thứ ba đều có số hết ra. Rồi nhỏ nhất nè, con nhỏ nhất thích bốc nào bốc đi. Rồi số 1 Số 1 luôn. là thi đầu tiên đó. Còn hai con. Rồi Mai. Mai là Mai à? thi số 2. Thuận là số 3. thi thứ 3. Mai thi thứ 2 và Nhu thi thứ nhất nha. Thứ 2, thứ 3 mình có nhiều kinh nghiệm hơn, mình rút kinh nghiệm hơn. Mời số 2, số 3 trở về vị trí cổ vũ. Rồi, Chắc mẹ là phải cao bong hơn bóng. Đúng mới- rồi. mới đập bong bóng được. đúng rồi, Là mẹ đeo Rồi. Đúng rồi, đeo cái bịt mắt lại á, còn Nhu thì đeo Nhu cái thì, kính đó. đeo cái kiến đây. Dạ, lúc để thấy lúc không. Em hỗ trợ chị. Đâu nó bịt trước luôn rồi, chị thấy bên Đó. mé thôi à. Đúng rồi, đó. Còn có nhìn Nha. mé mới thấy Không được. thấy được Chị gì có luôn. đau không chị? Không em Dạ, dạ. Rồi, không thấy được gì luôn. Hứa Minh Dạ, Đạt dạ. cùng với Phương Lan chúng ta cũng phải đeo như vậy luôn. Ha. Đi luôn. Hai cặp này sẽ đâm bể hết bong bóng đó là xong. Rồi, em dắt anh đi đi. Rồi. Dắt. Rồi, chuẩn bị chưa? Dạ rồi. Bây giờ mình kiểm tra rồi thời gian trước cái đã. Anh học. Số mấy? Không nha. Cố gắng làm sao mà mình thời gian càng thấp càng tốt nha. Rồi thả gà mới vô. Cặp này chừng nào vô mới vô nha. Dạ. Rồi. Chuẩn bị. Đeo Không thấy gì luôn. không thấy gì luôn rồi. Cố Nhu lên nha, hướng dẫn cho mẹ đi nha con. dẫn đường. Chuẩn bị. 3, 2, 1 bắt đầu di chuyển. Đó. Hứa Minh Đạt với Phương Lan khoan. Chừng nào bắt đầu đi mới đi nha. Rồi. Kéo không vô. Đi qua cái chướng ngại vật. Từ từ. Đừng có lùa nó. Đi qua đó luôn. Dắt Đó mẹ đi đúng từ từ rồi. thôi. Thôi ơi. Đã Dắt dành mẹ hết đi trơn từ vậy. từ thôi. Qua nữa, từ từ thôi. Đi qua luôn chướng ngại vật luôn. Đó. Vẹo vô. Vẹo vô. Quay sao cho bể nha. 3, 2, 1 vô. Anh làm ra mà một ra bước nè. Bước nè. Anh phải đều nào 1 2 1 2 1 2. Đi. Rồi. 1 2. 2 bên đây nè 1 2 1 2. Đừng đứt dây. Đúng cái bong bóng á. Chuẩn bị vô nè, vô nè, vô nè, vô nè. Vô nè anh nè, từ từ nha nè. Coi chừng trúng người ta nha. Rồi. Xin qua đây xíu qua mình đi qua bên đây đi. Rồi. Dít. Đó, đúng rồi đó. Dít. Dít. Đó, đúng rồi đó. Dít. Đó. Dít nè, tiếp nè. Dít. Đó. Dít. Đúng rồi. Dít đúng rồi. Dít. Dít. Dứt. Hay quá rồi dít. Đó, đúng rồi. Dít.
bên kế bên. Thẳng lên. Đó. Lên lên. Đó đúng rồi. Dít. Lùi. Lui. Rồi dít. Thôi. Dít đi anh. Lên nữa dít. Hay Đúng quá rồi. dít. Anh. Có một trái lòng hồng nè. Đâu rồi, có trái lòng hồng nè. Đó. À, nó phải nhắm trúng mới được. Nó nhắm trúng mới được, đừng có đập tùm lum hết trơn á. Từ từ. Ở trên đầu anh luôn, đúng rồi. Đây nè. Bắt, tiếp. Từ đây đúng rồi đó, anh trúng rồi đó. Qua đây xíu. Tiếp, bật đi. Qua đây, qua trái qua phải đi anh. Vâng. Thôi. Vâng. Cao lên. Đó đúng rồi. Đó. Cái gì đó vậy? Đây nè, trái màu xanh nè. Đúng rồi, cao lên. Bây giờ con hướng dẫn mẹ. Có dưới đất nè, đập dưới đất nè con. Hay quá. Vô mạnh lên. Hay quá. Cái nữa. Ở đâu à? Ở đâu nữa à? Đập dưới đất, giờ hướng đập dưới đất. Ở dưới đất kìa. Ở đâu? Đập xuống á. Đập. Đập xuống. Ở đâu? Đập nè. Đó. Đó đúng rồi. Đó. Ở đâu à? Đây, hay quá. Đây nè. Từng chút. Qua đây nè. Thôi. Đây. Đập, tiếp. Đập đi. Đó, tiếp. Đập. Cái nữa. Tốt, tiếp bên. Rồi, hay quá. Đập. Quá. Đập đi. Tốt. Go. Rồi xong. Xin chúc mừng cho gia đình đầu tiên. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị đến với gia đình thứ hai. Mới ôm ra đi. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với gia đình thứ hai, gia đình của em Mai. Mình kiểm tra đồng hồ. Số mấy? Dạ không. Không, mấy Mai? Dạ không. Không nha. Rồi hai mẹ con cố gắng rút kinh nghiệm ở gia đình đầu tiên là mình nhắm cái bóng nào mình đập nhẹ thôi nó cũng bể được ha. Mình đừng có quơ tùm lum nó rớt tùm lum mà rớt xuống đất khó đập lắm nha. Chuẩn bị. Thời gian dành cho gia đình thứ hai. 3, 2, 1, bắt đầu. 1, 2. Bước đều chân á, bước đều chân. Hai chân cùng lên. 1, 2. Như gia đình đầu Bước tiên đều. chúng ta Bước chỉ có xa vượt ra qua xíu, 3 bước chướng xa ngại ra vật xíu, thôi rồi đúng mà đi rồi. thẳng cũng được. 2. Gia đình đầu tiên là họ đi có 3 cái chướng ngại vật thôi. Rồi qua cái nữa rồi mình đi thẳng luôn cũng được. Qua một cái nữa tới luôn. Đó. Qua đây. Rồi thẳng vô bắt đầu. Thẳng luôn. Đó. Hướng dẫn mẹ đi Mai. Nè, đi nha, thấy không? Dứt. Đi thế nào? Cao tay lên. 3, 2, 1, vô. Đi. Dứt. Đây à. 1, 2. 1, Đó, 2. hai. Nè, cái chân 1, 2. 1, 2. 1, 2. Quá. Mạnh lên chút Ngang xíu. đi. Đúng rồi. Ngang vô. Ok. Thẳng vô, đi thẳng vô xíu nữa. Anh. Dứt cái đạt. Được chưa à? Rồi, qua đây từ từ nè. Vô đội hình chưa à? Qua đây đúng rồi. Rồi, từ từ nha. Dứt. Dứt chưa à? Từ từ nè. Rồi, dứt. Dứt. Vô. Đúng rồi, Vô. dứt. Tiếp. Vô. Luôn, một đường thẳng luôn, từ từ. Xưa qua đây. Thụt lui. Dứt. Ý à. Vô. Hay quá, tiếp. Ở thẳng, dừng đi thẳng đi. Dứt. Quẹo qua phải xíu. Rồi, dứt. Đúng rồi. Tiếp. Mà nó không bể vậy. Dứt. Lên xíu. Vô. Đúng rồi. Đó à. Rồi, bắt đầu qua đây. Dứt luôn, mạnh Rồi, luôn. dứt. Đúng rồi, dứt. Ôi Đúng ôi rồi. nghe cái gì vậy? Tiếp. Ở trên tiếp. Rồi, hay quá. Hay quá đây. Đó. Mạnh Rồi, lên, từ mạnh từ lên. nha. Mạnh lên chị. Dứt, đúng rồi, tiếp. Từ Vô. từ, thẳng, từ từ. Tiếp tục. Một đường thẳng, dứt. Đúng rồi. Dứt, mạnh lên. Từ từ. Đâu à? Vô. Xích lên. Vô. Dứt. Sức qua xíu. Rồi, dứt. Bên đây. Đúng rồi. Đó. Qua đây. Đâu à? Từ từ. Mạnh lên. Rồi, dứt. Hay quá. Mạnh lên. Đâu à? Rồi, từ từ nha. Né qua đây à? Rồi, dứt. Đâu à? Lên xíu rồi. Dứt. Ở giữa. Xe giữa qua xíu. Lại xíu. Đúng rồi, mạnh lên. Giữa, từ từ. Dứt. Vô. Rồi. Luôn. Dứt. Từ từ đây nè, dứt. Còn em thứ 3 nữa. Dứt.
Đâu rồi? Đây. Rồi. Từ từ bé, chú đẩy bé qua để con. Dứt. Từ từ. Chưa. Dứt chưa. Dứt. Chưa. Nôn nóng quá. Dẫn lại kia, dẫn lại kia con. Dẫn lại con dưới đất Từ con. từ, lên cao xíu nữa anh. Trời ơi. Dứt. Ây da. Rồi, lên cao xíu, dứt. Dứt. Vô. Rồi. Cái nữa. Đây bên tay trái. Ở đâu nữa? Ở đâu? Đâu rồi? Đó đây nè. Đây nè. Rồi đâu nè. Từ từ nha. Chuẩn chưa? Dứt. Dứt. Vô. Rồi mở mắt ra đi. Còn một cái nữa thanh toán đi con Mai. Con gái. Con đất kìa. Vô. Như vậy là chúng ta đã thấy sự nỗ lực của gia đình thứ hai cùng với Hứa Minh Đạt và Đan Phương. Còn bây giờ xin mời quý vị đến với gia đình thứ ba. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với gia đình cuối cùng trong ngày hôm nay để xem ba gia đình nào có số thời gian thấp nhất. Thời gian dành cho gia đình cuối cùng bắt đầu. Di chuyển. Đó, hay á. Thuận bạn trai, cố gắng. Hả? Rồi tiếp luôn. Rồi, được rồi, đi thẳng luôn đi, vô luôn, vô, đập bóng luôn. Rồi vô đi con. Đập Ui, đi. đâu vậy? Vô, dắt anh vô. Đập đi. Ui đâu vậy? Dắt anh vô. Dẫn anh đi Thuận. Rồi. Đúng rồi. Đập. Trúng bóng mới được, vô luôn, đập tới luôn. Đập đi. Vô. 1 2. Như cũ nè, ngang. Qua luôn qua hai này Đập luôn. từng cái mới bể. Ngang. Ôi, chuyên nghiệp quá Lan ơi. Vô. Ra từ từ té. Đúng rồi, phải đập từng cái đó. Từ từ. Đừng có quơ, đập từng cái thôi mới bể. Đó, đúng rồi. Rồi, từ từ nha. Vô. Rồi chưa? Cái tay đâu? Đây. Từ từ nè. Đập. Dứt. Dứt. Từ từ, đúng rồi, trượt mặt. Đập mạnh lên đã. Ừ. Dứt. Dứt. Ui da trời Đây, ơi. xuống, dứt. Dứt. Xéo. Ủa gì trời vậy? Từ cái tay anh Vô. đi ngắn của anh Đạt. Vô. Đúng rồi. Rồi, Lên. đập. Dứt xuống. Rồi 2 3 dứt. Thẳng. Vô. Từ từ em để cho ngực coi, dứt. Rồi nè, cái chùm này 2 3 dứt. Dứt. Được, tiếp chạy luôn đúng. Sao à? Cái gì mà đẩy quá vậy chú? Từ từ. Từ từ dứt. Đập. Dứt. Dứt đâu à? Đánh đi anh dứt. Kế bên, dứt. Từ từ. Rồi. Được chưa? Dứt. Vô. Dứt. Ủa cái gì mà đẩy quá vậy chú? Từ từ. Được chưa? Từ từ đâu rồi? Ê da má lé luôn, từ từ nè. Đúng rồi. Dứt. Từ từ dứt. Đâu à? Vô. Đâu rồi? Đây nè, từ từ. Đập. Dứt chưa? Dứt. Dứt. Xuống đất. Ui da. Xuống đất. Đất à? Rồi nè, đất nè, từ từ. Vô. Đâu à? Dứt. Đập. Ủa? Đó. Dứt. Vô. Rồi, Rồi. mở mắt ra đi, bên đây còn cái nữa. Đập Đâu đi. à? Mở ra rồi. Ơi còn cái kèo cái kia ban qua kia. Ủa? Chùm lại đi. Từ từ. 1 Đập. Từ Lên. Lan. lên. Vô. Lên. Cái nữa, Từ từ cái Lan. cuối cùng. Dứt. Vô. Rồi. Chúc mừng. Bây giờ mời cả ba Dứt. gia đình trở lại sân khấu, chúng tôi bắt đầu công bố kết quả. Dứt này là bắt đầu mình biết điểm rồi. Mãi ấm xa đời. Mãi ấm xa đời. Như vậy là cả ba gia đình cùng với Phương Lan, Hứa Minh Đạt đã vượt qua thử thách của chúng tôi. Chúc mừng ba gia đình, một tràng pháo tay thật lớn nào. Còn bây giờ chúng tôi sẽ công bố kết quả tổng số thời gian của ba gia đình sau 2 lần thử thách.
Số thời gian nào thấp nhất, gia đình đó sẽ là gia đình chiến thắng, được bước vào vòng rút logo. Gia đình có số điểm thấp nhì, gia đình đó sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Và gia đình có số thời gian thấp thứ ba sẽ nhận giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Chú Linh nghĩ rằng cũng không ai thắng thua đâu. Bởi vì chương trình đề ra là chúng ta phải có người nào thấp hơn điểm thì người ta bước vào trong thôi. Còn chú Linh nghĩ rằng ngày hôm nay cả ba con đều chiến thắng cả. Cả ba gia đình đều chiến thắng chính bản thân của mình. Gia đình nhận được 15 triệu đồng. Đó là gia đình với số thời gian 15 phút 52 giây. Gia đình của em Mai. Con cảm giác thế nào Mai? Dạ con thấy mừng tại vì con có phụ được cha mẹ để kiếm được một số vốn cho mẹ bán. Đúng rồi. 15 triệu đồng đối với gia đình con bây giờ như thế nào? Dạ 15 triệu đồng đối với gia đình con là một số tiền rất là lớn, có thể giúp cho mẹ con bán từ ngày này qua tháng nọ. Thật ra trong giai đoạn khó khăn này, với cái hoàn cảnh gia đình con mà có 15 triệu con cảm nhận như thế là tốt, nó cũng lớn. Và hy vọng rồi với số vốn 15 triệu đồng đó, mẹ con sẽ cố gắng để buôn bán, để phát triển ha chị ha. Dạ. Chị thấy sao? Dạ rất là mừng. Cảm ơn chương trình đã cho gia đình em tới đây để có được một số vốn để mà buôn bán kiếm sống, để mà lo cho hai đứa con tới nơi tới chốn. Gia đình về gì sẽ nhận được số tiền thưởng là 20 triệu đồng. Thí dụ giờ gia đình Nhu có 20 triệu đồng thì theo chị sẽ làm gì? Dạ em sẽ để dành đó để cho hai bé đi học. Mỗi tháng thì chị chỉ có vài triệu thôi. Dạ. Nó cũng khó ha. Dạ em nên em để dành cho bé đi, các bé đi học. Nếu như mà có 20 triệu đồng thì con thấy thế nào hả Thuận? Lớn chú. Lớn luôn hả? Sao cô? 20 triệu đồng thì mình làm gì? Để dành cho cháu đi học. Để dành cho cháu đi học hả? Mỗi tháng thì cũng đâu có đủ tiền để đóng đúng không? Dạ. Mình cũng nhờ người này người nọ. Bây giờ 20 triệu đồng đó cũng đóng học phí được nhiều năm lắm đó con ha. Cũng được hơn năm. Cũng góp được một phần nào đó trong cái việc học tập của con. Và bây giờ tôi xin công bố. Xin chúc mừng gia đình về nhất sẽ bước vào vòng đặc biệt. Chưa biết bao nhiêu nhưng giá trị giải thưởng có thể khá cao. Gia đình về nhất đó là gia đình của em Nhu. Chúc mừng. Gia đình em Nhu là gia đình về nhất 15 phút 46 giây. Gia đình em Thuận sẽ là gia đình về nhì 15 phút 51 giây. Chị hiện nay chị cảm xúc thế nào hả chị? Dạ, hãy cho tôi biết. Rất là vui mừng. Rất là vui. Chị có tin vào điều đó không? Dạ không, chưa bao giờ em tin. Chưa bao giờ em tin. Với cái niềm tin này của Linh nghĩ rằng nó sẽ theo suốt trong chặng đường của chị với gia đình. Chúng ta luôn luôn có niềm tin vào cuộc sống này, luôn luôn có niềm tin vào những trái tim nhân ái, luôn luôn có niềm tin vào xung quanh chúng ta còn rất là nhiều điều tốt đẹp. Chúc mừng gia đình chị. Chúc mừng gia đình con nha. Bây giờ là nhiệm vụ của con rất là quan trọng. Mẹ con thì ngồi cổ động cho con cùng với chị Phương Lan cùng với chú Hứa Minh Đạt ha. Dạ. Làm sao mình thắng thử thách này, mình làm thời gian thấp nhất á, để chi? Để có tiền nhiều. Chiến thắng thử thách này trong vòng 1 phút chúng ta được 8 cái logo này luôn. Wow. 8 cái logo thì mỗi logo có thể 10 triệu, 20 triệu, 30 triệu, 40 triệu, 50 triệu, 70, 80 gì đó, 100 gì đó, thí dụ vậy. Nhưng nếu mà người ta làm 2 phút thì người ta có 6 logo. Dạ. Nếu 3 phút thì 4. Nếu trên 3 phút thì 2, 1. Nhưng mà đừng làm quá 10 phút. 10 phút chúng ta chỉ có 1 logo. Mà hơn 10 phút chúng ta không có logo nào hết là coi như mình về tay trắng đó con. Dạ. Bây giờ nhiệm vụ của anh Hứa Minh Đạt, chị Phương Lan cùng với Nhu á là đánh đi từng cái cầu tới cái vị trí đó. Mình đánh sao lót qua cái vòng kia được 10 cái cầu. Rồi chúng ta bấm thời gian dừng lại thì xong nha. Thời gian trái càng thấp nha con. càng tốt. 10 trái thôi. Đọc đồng hồ đi con. Dạ không. Không, con có chơi bóng bàn không?
Dạ không. Không hả? Trời ơi, có chơi bóng bàn không? Dạ có chơi, trong cái khu vui chơi có đánh qua đánh lại được đó chú. Lúc chơi lúc không đúng không? Dạ dạ. Hứa Minh Đạt có chơi không? Có đánh bóng bàn nhưng mà giờ cái này cái cầu nó lại khác nữa rồi. Đúng rồi, nó khác thì bây giờ mình cảm nhận thôi ha. Số mấy? Dạ không không. Sao có 10 trái cầu là được, còn mình đánh hết mình chạy lùm lùm ha. Dạ. Chuẩn bị 3, 2, 1 bắt đầu. Đánh đi con. Đúng rồi. Đứng lên. Đúng rồi. Đó. Đó, đúng rồi. Trời ơi, trời ơi. Phương Lan làm gì vậy? Được không chú? Trời ơi, đánh bổng lên con. Bổng lên. Chết rồi. Khó. Khó lắm đó thấy nha. chưa? Rất là khó. Tới đây mình dừng lại. Rồi mình lấy cầu mình đánh bổng lên. Không vô luôn. Canh rõ ra, canh đàng hoàng vô. Bị á. Trời ơi. Không vô luôn. Vô. Sao nó bị Một xéo cái rồi, vậy một ta? cái. Cao lên, đánh cao lên, canh đàng hoàng. 2 trái. Hay lắm. Mới có 2 trái thôi. Cố lên. Ráng lên Phương Lan. Ba, trời ơi. Trời ơi nó cao hơn. Trời tức quá à. 3 trái. Hay lắm Đạt. Cái thứ 3 rồi. Không được. Nó bị xéo nha, cái đường đi bị xéo nha. Vô. 4 trái. 4 rồi. Ráng đi. Không được rồi. Trời ơi. Vô. Trời ơi. Khó quá. Bấm lên đó. Vô. Trời ơi. Vô. Vô. 5. Đánh cao lên con, đánh cao lên Nhu. 5 trái rồi. Ráng đi nữa, 5 rồi. Vô. 5. Trời Trời ơi. ơi. Ráng xíu nữa đi. 5. Trời ơi. Trời ơi. Ráng xíu nữa Xéo đi. hoài vậy ta. Nhanh lên. 6. 6 rồi. Sao nó bị xéo hoài vậy? Còn 4 trái nữa. 6 rồi. 7. Lụm lên luôn. 7 rồi, ráng lên. 8. Còn 2 trái nữa. 9. Một trái nữa thôi, một trái nữa. 9 rồi. Trời ơi. 9 rồi, trái nữa đi. Trái nữa Đạt ơi, ráng Đạt ơi. 10. Yeah. Chúc mừng cho cả 3 thành viên của gia đình em Nhu. Yeah. Chúng ta dừng lại 5 phút 02 giây. 5 phút 02 giây thì gia đình của em Nhu sẽ nhận được 2 bản. 2 bản logo. Xin mời mẹ của em Nhu cùng tất cả chúng ta đến với vòng rút logo của mái ấm gia đình Việt. Mái ấm gia đình. Mái ấm gia đình. Quý vị thân mến, như vậy là những áp lực đã trôi qua, không chỉ với cả 3 gia đình mà với 2 nghệ sĩ chúng tôi. Bây giờ chúng ta không còn áp lực gì cả, chúng ta chỉ có vui và vui thôi. Những niềm vui sẽ nhân lên với những bản logo của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Bây giờ đây thì gia đình sẽ nhận được 2 bản logo. Trong mỗi bản logo có số tiền bao nhiêu chúng tôi chưa biết được, tùy vào sự may mắn của gia đình ha. Bây giờ chúng ta sẽ chọn. Mời chị chọn logo đầu tiên. Chọn số 7 anh. Số 7. Dạ. Theo Nhu thì số mấy con? Con số mấy? Suy nghĩ. Số 7. Rồi. Theo màu áo. Màu áo. Con màu tím. màu vàng là màu vàng, còn mẹ màu tím là lấy. Rồi bây giờ mình chọn rút cái bản đầu tiên nè. Số mấy? Dạ số 7. Số 7. Mời Bích Sang. Số 7. 3 chìm 7 nổi, nhiều khi 7 nổi sao? 3 chìm 7 nổi. Chính lên trên. 7 nổi. Vậy.
Mời chị qua đây. 70. Đã rút đi con. 70. 70. 70. 70 luôn. 70. Nó là số 7, 6, 7 á. Con số đầu tiên dành cho gia đình. Tương Nào, sinh. hai mẹ con cầm vô đi, hai mẹ con cầm vô. 30 đi. Rút nhẹ nhàng vô. 70 thì Gì lên đây? 30 đi. 30. 30 đi con. 30. Ống thép hoa sen bền vững như tương lai. Với số tiền là Ngon rồi. 6 số 0 rồi. 30 không nữa con, số 0 nữa. 7 số 0. Số 0. Ngon Đúng rồi. Nữa đi Số ba. nào. Số 3. Số 3. số rút ra con. Trời ơi. 10 triệu đồng. Chúng ta đã có 10 triệu đồng. Bây giờ còn một số nữa. Số nào à? Chọn đi. Lựa đi con. Số mấy con? Cho số 1 đi. Số 1 hả? Dạ. Chị Dạ theo bé đi. theo bé đi hả? Dạ số 5. Số mấy? Dạ số 5. Ta lớn lên coi. Số 5. Chị có đồng ý không? Số 5 quyết định ha. Ngũ phút, nhiều khi số 5 là ngũ phút. Ngũ phút phải. Ừ. Hồi nãy nó số 1 là ai? 5 phút hơn. Đứng đây nào. Qua luôn con, qua đi con. 50. Đứng đây. Khoan. Kìa, cầm lấy mẹ đây có đi. qua không à? Mẹ cầm bản rồi. 50. Bây giờ qua đây Đạt, qua đây Lan. Qua rồi hả chú? Qua đây, qua đây. Nào. Chuyền nội công để nè. tay vô, chuyền nội công vô nào. Để tay vô Lan, Lan. Vô. Rút nè, Năm. hai cô cho hai chị cho em cùng rút. Rồi cho bé rút đi, cho bé rút Nào, rồi. chuẩn bị nha. Lấy cái tay này ra. Hey, vô. Vô. Vô à. Vô. Vô. Số. Vô nè. Số. Số. Y. Ê, từ từ nè. Tôn Hoa. Từ từ. Đừng vội vàng quá con ơi. Từ từ ơi. Số 5. Đó. Số Hoa 5. Sen Home, hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Số. nè. Số. Ê, số 4. Số 40 triệu đồng. Trời ơi. Yeah. Chúc mừng. Nào, chúc mừng đi nào. Trời ơi, là 50 luôn, xinh luôn. 40 triệu đồng thưa quý vị. Trời Ống thép ơi. Hoa Sen bền vững tương lai 10 triệu đồng. Hoa Sen Home, hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng nội thất 40 triệu đồng. Tổng cộng gia đình của em Nhu có 50 triệu đồng. Yeah. Chúng tôi mời cả ba gia đình trở lại sân khấu nào. Yeah. mãi ấm gia đình. Rồi sóng gió cũng trôi qua. Rồi tất cả mọi điều không tốt nó cũng qua đi. Và thay thế là tất cả những điều may mắn tốt đẹp nhất sẽ đến với ba gia đình ngày hôm nay. Mỗi gia đình có những cái số phận khác nhau nhưng nói tóm lại cũng đều khó như nhau cả. Ai hôm nay chiến thắng tôi cũng đều vui cả. Chúng ta chỉ hơn nhau chút xíu là điều may mắn thôi. Vì thì bắt đầu từ ngày hôm nay, Quyền Linh xin chúc cho cả ba gia đình ta gặp thật nhiều may mắn trong cuộc sống. Bây giờ thì xin mời Phương Lan hãy trao phần quà của Mái Ấm Gia Đình Việt cho gia đình của em Mai. Dạ, em xin gửi phần quà này cho gia đình của chị với lại cháu. Thì em chúc cho chị sẽ có thật là nhiều sức khỏe để có thể lo cho cháu. Và hy vọng là bé Mai sẽ cố gắng học thật là giỏi để không có phụ lòng của mẹ nha. Cảm ơn Lan. Mời Rồi. Minh Đạt. Đây, thay mặt chương trình chú gửi cho hai bà cháu phần quà. Bao nhiêu là sóng gió đã qua hết rồi. Bây giờ con hãy cố gắng học thật giỏi. Rồi nghe lời bà, nghe chưa? Đó, lúc nào là mẹ cũng sẽ bên cạnh để mà bảo vệ hai bà cháu và chị của con nữa. Và đây số tiền 50 triệu đồng trao cho gia đình em Nhu. Các con thân mến, trên con đường các con đi chắc chắn sẽ có nhiều chông gai, rất là nhiều thử thách giống như thử thách trong chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Nhưng chú Quyền Linh tin rằng trên con đường khó khăn vất vả trong gai đó sẽ có hàng triệu trái tim nhân ái cùng đồng hành với các con. Các con hãy cố gắng không chỉ mỗi ngày, mỗi tháng, mỗi năm mà mỗi giờ, mỗi phút, mỗi giây. Chỉ có sự cố gắng, sự nỗ lực chúng ta mới chiến thắng được chính bản thân chúng ta mới vượt lên số phận để thành công trong cuộc sống, để đền đáp công ơn của mẹ, của ba, của ông, của bà. Hy vọng rằng sau này các con sẽ trở thành những nhân tố để giúp ích cho gia đình, cho xã hội. Một lần nữa, cảm ơn ba gia đình. Chúc cho ba gia đình thật nhiều may mắn trong cuộc sống này, bình an. Dạ, em cảm ơn chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt, các nhà hảo tâm tài trợ đã hỗ trợ cho em để có số vốn này để hai bé được đến trường.
Hãy cười thật tươi nhé. Hãy cười thật tươi, hãy có những năng lượng tích cực để xóa đi tất cả mọi ưu phiền trong cuộc sống này. Một lần nữa cảm ơn tất cả tình cảm của quý vị. Chương trình Mái ấm gia đình Việt do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Watson Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20h30 thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ thì Hữu Minh Đạt, Phương Lan, Ba Gia Đình và Quỳ Linh xin nói lời chào tạm biệt. Chúc sức khỏe, hạnh phúc và bình an. Mái ấm gia đình, ngày mai con sẽ lớn lên. Mái ấm gia đình, vẹn nguyên con không thể quên. Mái ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhạc sinh thành mãi trong tim. Hãy tin con mà, từ nay con bình yên. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Ngày mai con sẽ lớn lên. Mái ấm gia đình, vẹn nguyên